Xin chào các bạn. Sapa thị trấn Mù Sương vùng Tây Bắc có gì đặc biệt? Cùng Anhuta khám phá kinh nghiệm du lịch Sapa từ A đến Z cho người mới đi lần đầu qua video này nhé. Giới thiệu chung về Sapa. Thị trấn Sapa thuộc tỉnh Lào Cai, cách thủ đô Hà Nội hơn 300 km về phía Tây Bắc. Sapa là địa điểm du lịch được khai thác từ thời Pháp thuộc những năm đầu 1900, được biết đến là thị trấn Mờ Sương vùng Tây Bắc với vô vàn địa danh, thắng cảnh cùng những đặc sản thú vị thu hút khách du lịch, đặc biệt là du khách nước ngoài. Thời tiết và thời gian nên đi du lịch Sapa. Sapa là một thị trấn đặc biệt, nơi này thuộc đới khí hậu ôn đới và cận nhiệt đới nên thời tiết quanh năm rất mát mẻ. Đặc biệt vào mùa đông sẽ xuất hiện băng giá và tuyết rơi. Nhiệt độ trung bình mỗi năm ở Sapa là 15 đến 18 độ. Vào mùa hè, nhiệt độ khoảng 20 đến 23 độ vào ban ngày và khoảng 16 độ vào ban đêm. Thời tiết Sapa dịu mát quanh năm nên luôn được các du khách lựa chọn là điểm đến ưa thích mỗi khi lên kế hoạch du lịch, nghỉ dưỡng. Du lịch Sapa tháng nào đẹp nhất? Sapa có khí hậu mát mẻ quanh năm nên thời điểm nào trong năm cũng là thời gian lý tưởng để du lịch Sapa. Từ tháng 5 đến tháng 8, Sapa sẽ có mưa, tuy không đáng kể nhưng cũng ảnh hưởng ít nhiều đến chuyến đi của bạn. Vậy nên bạn cần cân nhắc du lịch Sapa trong thời gian này. Khoảng tháng 12 đến tháng 1 năm sau, Sapa xuất hiện băng giá và có tuyết rơi. Nếu du lịch vào mùa này hãy chuẩn bị đầy đủ khăn áo thật ấm để đón tuyết ở Sapa trọn vẹn nhất. Chuẩn bị gì khi đi du lịch Sapa? Giấy tờ cần thiết khi đi du lịch Sapa bạn cần chuẩn bị đó là giấy tờ tùy thân như chứng minh nhân dân hoặc căn cước công dân. Đối với trẻ em thì cần giấy khai sinh bản trích lục để làm thủ tục cùng người lớn. Tại Sapa, bạn cần dùng giấy tờ tùy thân để check-in tại khách sạn hoặc thuê các dịch vụ xe máy. Hướng dẫn viên. Bạn nên chuẩn bị quần áo ấm vì thời tiết Sapa mát lạnh quanh năm, đặc biệt vào buổi đêm trời sẽ khá rét. Chuẩn bị thuốc đau đầu, đau bụng, thuốc cảm, để tránh trường hợp bạn không hợp với thức ăn và không quen với không khí, đồ ăn nơi đây. Vì Sapa có nhiều dốc, đường xá sẽ không bằng phẳng như ở các tỉnh đồng bằng, do đó, trong quá trình tham quan bạn sẽ phải đi bộ khá nhiều. Vì vậy, bạn nên đem theo giày thể thao, giày đế mềm, đế thấp để dễ di chuyển cũng như tránh bị đau chân. Lên lịch trình tham quan trước khi đi để có hành trình hợp lý, tránh bị mệt trong chuyến đi. Đừng quên đem theo bản đồ du lịch Sapa để không bị lạc đường. Bạn có thể mua tại các hiệu sách ở Hà Nội hoặc ở ga tàu, trung tâm thị trấn Sapa đều có bán. Phương tiện di chuyển khi đi du lịch Sapa. Phương tiện di chuyển đến Sapa. Xe khách và tàu hỏa là hai phương tiện di chuyển phổ biến đến Sapa. Hiện tại, Sapa không có sân bay nên không có chuyến bay nào đến Sapa cả. Nếu bạn ở những tỉnh thành khác, bạn cần di chuyển đến Hà Nội và đặt xe hoặc vé tàu hỏa đến Sapa. Bạn nên lựa chọn những địa chỉ uy tín đặt vé xe khách để tránh những trường hợp lừa đảo. Một số hãng xe đi Sapa uy tín, chất lượng như xe khách Hưng Thành, xe Interwith Lines, xe Sapa Saturwith. Vé xe khách có giá khoảng 200.000 đồng, 400.000 đồng một vé một chiều. Xe sẽ chạy thẳng đến thị trấn, mất khoảng 8 tiếng để di chuyển từ Hà Nội đến Sapa. Nếu bạn đi Sapa bằng tàu hỏa, giá vé tàu Hà Nội Lào Cai có giá dao động khoảng 250.000 đồng, 500.000 đồng một vé một chiều, tùy vào hạng ghế bạn chọn. Bên cạnh đó, bạn cũng cần đặt thêm xe từ ga Lào Cai vào đến thị trấn Sapa. Anh khuyên bạn nên sử dụng xe khách sẽ tiện hơn trong việc di chuyển đến Sapa thay vì tàu hỏa. Đối với những ai lựa chọn du lịch Sapa tự túc thì sẽ phải tự tay đặt trước những dịch vụ này. Vì vậy, khi lên kế hoạch du lịch, bạn nên đặt vé tàu xe trước khoảng 1 đến 2 tháng để tránh hết vé sớm, nhất là vào mùa du lịch hoặc những dịp lễ như Valentine hay Giáng sinh. Phương tiện di chuyển ở Sapa.
Xe máy là phương tiện di chuyển chủ yếu ở Sapa. Bạn có thể thuê xe với giá 100.000 đồng, 150.000 đồng ngày, chỉ cần cọc lại chứng minh nhân dân cho chủ xe. Một số cửa hàng cho thuê xe máy uy tín có thể bạn quan tâm. Trung tâm thông tin du lịch Lào Cai, số 2 Phan Xipang. Cửa hàng Mr. Chinh, số 44 Phan Xipang. Cửa hàng Minh Sapa, không có địa chỉ cụ thể nhưng rất dễ tìm trong thị trấn. Bạn có thể hỏi người dân bản địa về cửa hàng này. Bạn cũng có thể lựa chọn xe ôm để đi tới các điểm du lịch, trung bình nếu đi từ 4 đến 5 điểm gần nhau, chi phí khoảng 100.000 đồng một lượt. Bên cạnh đó, đôi chân của bạn cũng sẽ là phương tiện di chuyển hữu hiệu ở Sapa đó nha. Đi bộ dạo quanh thị trấn, ghé thăm các bản làng cũng là một ý tưởng hay khi khám phá Sapa. Đặt phòng khách sạn Sapa. Phòng khách sạn Sapa rất đa dạng, được thiết kế theo phong cách vintage hoặc mang hơi hướng hoang dại để phù hợp với không khí của thị trấn. Một số khu vực đặt phòng khách sạn thuận tiện cho việc khám phá bạn có thể tham khảo. Khu vực trung tâm thị trấn Sapa gồm các con đường sầm uất như Phan Xipang, Mường Hoa, Ngũ Chỉ Sơn, Hàm Rồng, có tất tần tật những hạng khách sạn từ bình dân đến cao cấp và những homestay giá cả phải chăng. Khu vực trung tâm thị trấn phù hợp cho tất cả các hoạt động của du khách như vui chơi, mua sắm, di chuyển khám phá những điểm đến thú vị. Khu vực Tả Văn, Lao Chải là nơi tập trung rất nhiều homestay và cũng là nơi có homestay đẹp nhất Sapa với nhiều phong cách khác nhau. Tuy nhiên, lưu trú ở hai khu vực này lại khá buồn về đêm, ít có chỗ ăn chơi thăm thú. Đặt phòng ở khu vực này sẽ thích hợp cho những du khách ưa thích sự yên tĩnh và thích đi bộ dạo phố. Theo kinh nghiệm du lịch Sapa, bạn nên đặt các combo du lịch tiết kiệm để tiết kiệm chi phí hơn. Hiện nay các combo Sapa có giá khoảng 900.000 đồng đến 1.800.000 đồng một khách, tùy theo mùa mà giá có thể dao động cao hơn hoặc thấp hơn. Đi đâu, chơi gì ở Sapa? Sapa thu hút khách du lịch không chỉ vì phong cảnh thiên nhiên tuyệt đẹp mà còn vì bản sắc người dân tộc mộc mạc nơi đây. Vậy Sapa có những điểm du lịch nào? Cùng An Huta khám phá ngay dưới đây nhé! Đỉnh Phan Xipang là ngọn núi cao nhất dãy núi Hoàng Liên, còn được mệnh danh là nóc nhà Đông Dương. Phan Xipang sở hữu hệ động thực vật đa dạng với nhiều loại cây gỗ quý và những loài gà, gấu, khỉ, chim rất phong phú. Để lên được đỉnh Phan Xipang, du khách sẽ sử dụng cáp treo hoặc tàu điện. Hoặc nếu muốn khám phá trọn vẹn ngọn núi, bạn có thể leo núi theo đường mòn để chinh phục được ngọn núi trung tâm của Hoàng Liên Sơn. Bản Cắt Cát. Đây là một làng nghề dệt vải thủ công vẫn còn lưu giữ được nét văn hóa đến tận bây giờ, một trong những nơi nên đi ở Sapa. Tới bản Cắt Cát, bạn sẽ đi qua những cung đường cong nằm giữa hai bên là ruộng bậc thang xanh rờn, mang vẻ đẹp lãng mạn, thơ mộng. Đường đi lên bản Cắt Cát là những bậc thang đất đá, càng lên cao càng thấy rõ ruộng bậc thang xen trong núi rừng, lâu lâu lại xuất hiện những cây mận rừng trắng xóa. Bên trong bản Cắt Cát là các ngôi nhà lợp bằng ván gỗ và tre, mang đậm bản sắc văn hóa của người Mông, người Dao nơi đây. Cổng Trời. Nếu bạn đang tìm kiếm một địa điểm view đẹp ở Sapa, vậy đừng bỏ lỡ Cổng Trời. Nơi đây nằm cách thị trấn Sapa hơn 10 km đi về hướng Bắc. Từ trên cao bạn có thể nhìn thấy bao quát núi đồi trùng điệp, cùng không khí trong lành và lộng gió. Hãy mang theo áo ấm để tránh bị cảm lạnh nhé. Nhà thờ cổ Sapa. Nằm ngay trong trung tâm thị trấn, là địa điểm chơi ở Sapa và tọa độ sống ảo được nhiều bạn trẻ lựa chọn. Nhà thờ cổ Sapa hay còn gọi là nhà thờ đá, được xây dựng từ năm 1895 do người Pháp để lại. Vì thế nhà thờ cổ này mang trọn vẹn kiến trúc Pháp cổ. Đối diện nhà thờ đá là quảng trường rộng lớn thường diễn ra các lễ hội lớn ở thị trấn Sapa, cũng như những phiên chợ đêm của người dân tộc. Phía sau được bao bọc bởi núi Hàm Rồng, nơi đây có rất nhiều cây cỏ xen lẫn khối đá của thiên nhiên thơ mộng. Trên đỉnh núi Hàm Rồng cao 1.800m, bạn hoàn toàn có thể nhìn được toàn cảnh thị trấn Sapa. Những món ăn nổi tiếng ở Sapa. Sapa có đặc sản gì? Du lịch Sapa, bạn chắc chắn không thể không thưởng thức những món ăn nổi tiếng dưới đây.
Cơm lam là món cơm đặc trưng của người dân tộc vùng Tây Bắc với món cơm dẻo được cho vào trong ống tre và nướng chín, tạo nên mùi vị thơm phức của tre được hòa quyện trong cơm. Bạn có thể dùng cơm lam với muối gừng để thưởng thức trọn vẹn nhất hương vị này. Lợn quay cắp nách là món ăn đặc sản nơi đây. Ở những nhà hàng ăn uống tại Sapa thường phục vụ món ăn này. Thịt lợn thơm và được quay chín đều, thích hợp thưởng thức ở những buổi nhậu hay tụ tập bạn bè. Khâu nhục là món ăn được biến hóa từ Trung Quốc. Tại Sapa, khâu nhục được hiểu như một món thịt kho được tẩm ướp gia vị như tỏi, ớt, các loại lá hung, được kho mềm nhừ, ăn kèm với cơm sẽ rất ngon. Các món xiên nướng mà bạn có thể bắt gặp bất cứ đâu trên đường phố Sapa. Đặc biệt vào buổi đêm thì những xiên nướng nóng hổi luôn thích hợp cho những chiếc bụng đói thưởng thức giữa thời tiết se lạnh của thị trấn. Bạn có thể thưởng thức những món đặc sản trên tại các quán ăn ngon ở Sapa được nhiều du khách yêu thích như nhà hàng A Phủ đặc sản dân tộc, số 15 Phan Xi Păng, thị trấn Sapa. Nhà hàng nổi tiếng với những món ăn dân tộc như thịt lợn cắp nách, khâu nhục, gà hầm, thắng cố, giá dao động trong khoảng 80.000 đồng đến 200.000 đồng cho các món ăn. Nhà hàng A Quỳnh, số 15 Thạch Sơn, Sapa nổi tiếng với món thắng cố của người Mông nấu từ thịt ngựa. Những món ăn của nhà hàng có giá khoảng 100.000 đồng 300.000 đồng, mở cửa từ 7 giờ 22 giờ 30 phút mỗi ngày. Nhà hàng Hoa Đồng Tiền, địa chỉ ở số 29 Cầu Mây, Sapa nổi tiếng với những món ăn chế biến từ cá như gỏi cá, lẩu cá hồi, có giá khoảng 100.000 đồng 300.000 đồng cho các món ăn hoặc một nồi lẩu nóng hổi. Chợ đêm Sapa, chợ tình Sapa tổ chức vào cuối tuần là nơi tập trung những món nướng như trứng nướng, thịt xiên nướng, thịt trâu, ngô nướng hay củ mì nướng. Kinh nghiệm mua sắm ở Sapa. Ở Sapa bán rất nhiều những món đồ thủ công như móc khóa, ví, túi xách với giá rất rẻ mà bạn có thể mua về lưu niệm hoặc làm quà. Đối với trẻ em Sapa bán đồ lưu niệm, hãy mua ủng hộ các em ấy nhưng đừng cho tiền, vì các bé sẽ kéo nhau đến vây lấy bạn làm bạn sẽ khó xử. Cẩn thận tài sản cá nhân ở bất kỳ khu du lịch nào cũng có người tốt xấu, những trường hợp móc túi, cướp giật tài sản. Nếu mua những món đồ như thảm, vải thổ cẩm, hãy mặc cả một chút với người bán. Những lưu ý khi đi du lịch Sapa. Hãy cẩn thận với những hình thức mua bán đặc sản ở Sapa vì có thể bạn sẽ gặp phải những món hàng giá cao nhưng chất lượng kém như nấm linh chi, các loại lá thuốc. Không dùng những từ ngữ mang tính phân biệt như dân tộc thiểu số, mà hãy gọi là đồng bào người Mông, người Dao. Bạn không nên tự ý chụp ảnh người dân Sapa, đặc biệt là phụ nữ và trẻ em. Nếu biết bạn chụp ảnh thì họ sẽ vội bạn trả tiền chụp ảnh hoặc bắt mua một vài món đồ. Không nên cho tiền trẻ em dù trông các bé có vẻ ngoài tội nghiệp. Đó là hành động dạy hư các bé, các em sẽ rủ rê bạn bè chạy theo bám lấy bạn để xin tiền bằng được. Ở Sapa vẫn còn tồn tại tục lệ bắt vợ nên một lưu ý nhỏ cho các du khách nữa là hãy cẩn thận đừng để bị bắt nhé. Trên đây là cẩm nang tổng hợp kinh nghiệm du lịch Sapa, hy vọng sẽ giúp ích cho chuyến đi sắp tới của bạn. Còn chần chờ gì nữa, lên kế hoạch du lịch Sapa ngay thôi. Nhớ like và ấn nút theo dõi Anhuta để theo dõi thêm nhiều video hay nhé.